Xin chào, mình là Lê Bảo Quân. Thì trong cái video này mình xin thuyết trình về cái bảng điều khiển máy khoan bao bì in tự động được viết bằng ngôn ngữ VB6.0. Đây là bảng giao diện điều khiển của nó. Chúng ta có thể ý thấy là ở đây có một cái RAM kết nối, một cái RAM điều khiển, một cái RAM tọa độ lỗ khoan, thống kê trạng thái mô tô hay bao bọc in, và ở đây là true.8 chính là một cái file tọa độ mạch in được xuất ra từ phần mềm ORCAD. Thì trước khi để hiểu rõ hơn về cái bảng điều khiển này, chúng ta cùng xem qua việc sử dụng phần mềm. Trước hết chúng ta mở cái Microsoft Visual Basic lên. Thì đầu tiên nó sẽ động hiện lên việc chúng ta nêu project, tạo một project mới. Chúng ta chọn Standard SE và nhấn vào Open. Thì ở đây project này có cái form 1. Thì để tạo giao diện thì bên đây có cái mục component. Chúng ta có thể chọn bất cứ thứ gì, ví dụ như đây là comment button, nút nhấn, đây là label, nhãn, hay là đây là text box, cái box để chúng ta thực hiện việc viết text rồi đó, tương tự vân vân. Hay là đây là timer. Giả sử như trong nút comment này, chúng ta có để ý đây là tên comment 1, đây là caption hiển thị trên cái comment này. Chúng ta có thể thay đổi nó thành kết nối, vân vân. Ở cái mục label này, tương tự như vậy, ở mục caption chúng ta có thể thay đổi. Sau đó chúng ta dùng chuột kéo những cái mà chúng ta vừa tạo ra, tạo cái giao diện cho nên đẹp hơn. Thì để viết chương trình cho cái nút kết nối này, khi nhấn vào nó sẽ thực hiện những câu lệnh nào thì chúng ta đích chuột vào. Ví dụ như ở đây là timer thì mình sẽ viết chương trình cho timer. Thì chúng ta cần lưu ý trong cái mục timer này thì có những thông số chúng ta cần lưu ý, hai thông số enable và interval. Thì cái enable này cho phép timer hoạt động hay không, còn interval là giá trị của nó là 1/1000 giây, có nghĩa là nếu chúng ta nhập vào đây là 1000 thì cứ tương tự 1 giây thì nó sẽ thực hiện những câu lệnh trong cái timer 1 này. Như nãy cái mục bảng điều khiển này thì đây là label 1. Chúng ta nhấn chấm, nó sẽ hiện ra một cái số list. Chúng ta có thể chọn vào caption, chính là hiển thị cho cái label đó, bằng. Thì đây mình sẽ cho hiển thị time là thời gian hiện hành của hệ thống. Để xem kết quả đạt được, chúng ta nhấn nút start. Chúng ta có thể thấy nó hiển thị thời gian của hệ thống. Và để sử dụng nhiều hơn nữa thì chúng ta click chuột phải vào đây, chọn component. Và đây là những control mà chương trình bị ẩn đi. Ví dụ như ở đây chúng ta có Microsoft Com Control 6.0 và Microsoft Command Lock Control 6.0. Đây là cái control về điều khiển công com, còn đây có control để chúng ta thực hiện việc nạp file tọa độ. Ở mục project này chúng ta có thể thấy đây là hiển thị phần code, đây là hiển thị phần giao diện. Vâng, ở việc giao diện thì chúng ta gọi com ra, cái việc cái command lock này ra, và đây những thông số mà chúng ta cần thiết lập. Vâng, đó là việc sử dụng cơ bản. Thì sau đây chúng ta cùng đi vào chính, đó là
bảng điều khiển mấy con bơm điện tự động. Sau khi tạo một giao diện như thế này xong thì chúng ta tiến hành thực hiện việc viết chương trình cho nó. Chúng ta cùng chạy thử. Chúng ta thấy ở dưới đây có một dòng chữ chạy từ phải sang trái. Sau khi chạy xong hết sang trái thì nó sẽ lật ngược lại sang phải. Và để hiểu rõ hơn về cái việc lập trình này, chúng ta cùng xem qua, sơ lược qua. Thì đầu tiên là việc khai báo biến. Thì ở cái bảng điều khiển này thì mình khai báo như EG. Y là biến đếm xử lý dữ liệu dùng trong timer 2, K là biến đếm delay dùng trong timer 6. Tương tự G, SQ, X, F, vân vân. Đây là form loa. Thì khi khởi chạy chương trình, khi chúng ta nhấn Start, thì đây là những câu lệnh được thực hiện đầu tiên. Đây là việc nhận dữ liệu qua cổng com. Đây là nút Connect. Đây là nút ngắt Disconnect. Đây là nút nạp file tự động. Đây là nút Khoan. Thì ở đây chúng ta còn lưu ý là việc nạp file tọa độ. Trước hết chúng ta xem qua cái mục timer 2, đó là tách chuỗi tọa độ. Thì đầu tiên thì mình cho biến nghi tăng lên 1. Sau đó là mình cho câu lệnh này nếu mid test tọa độ chấm test tọa độ ở đây là đây là test tọa độ. Hiển thị file tọa độ orcad y tăng lên 1 thì nó sẽ dò từng ký tự. Và timer 2 này, đây là timer 2, mình chọn interval là 1/1000 giây, một số rất nhỏ. Thì việc lặp đi lặp lại như vậy nó sẽ thực hiện rất nhanh. Sau khi dò ra được ít rồi, bắt đầu mình cho hiển thị trục x, hiển thị tọa độ x, hiển thị trục y, hiển thị tọa độ y. Sau khi hiển thị xong hết rồi, mình bật timer 3 lên và ngắt timer 2 đi, không cho nó chạy nữa. Thì cái việc timer 3 được bật lên là timer 3 thực hiện công việc là gửi tọa độ x xuống. Tương tự vậy, mình vẫn dò cái label tọa độ x, lấy bắt đầu từ vị trí x và lấy một ký tự. Nếu như lấy được ký tự 0 thì gửi xuống số 0, lấy cái ký tự 1 gửi xuống 1. Tương tự vậy, việc gửi xuống như vậy nó sẽ diễn đi diễn lại liên tục. Nhưng trước khi gửi tọa độ xuống thì ở đây mình dùng con lệnh đó là ms1 output, gửi cái character của 123. Đây là một con số quy định, đó là ký tự khởi đầu. Dưới đây là 124 là ký tự kết thúc. Ở phía dưới đó là chuỗi tọa độ x. Tương tự như vậy, sau khi timer 3 gửi xong thì mình ngắt timer 3 đi, bật timer 6 lên. Timer 6 ở đây có nhiệm vụ delay. Sau khi timer 6 delay xong thì timer 6 sẽ tự động ngắt đi, bật timer 4 lên. Timer 4 sẽ thực hiện việc gửi tọa độ y, tương tự như timer 3, việc gửi tọa độ x xuống. Tiếp theo đó là timer 7. Timer 7 thực hiện việc thu thập dữ liệu thống kê tọa độ. Hay timer 8 thực hiện việc tính toán và hiển thị cái thời gian khoan.